Đã bao giờ bạn gặp phải trường hợp đang đi mua một cái màn hình thì gặp phải một thằng ngo cứ nói TV mini chưa? Yeah, không thể nào là tôi được. Hôm nay chúng ta sẽ làm TV mini. Tại vì sao á? Vì tôi không bình thường, tôi bị ngu. Để mà kể lại từ đầu, chúng ta sẽ phải quay lại vào cái ngày mà tôi được sinh ra. Hình như hơi lố rồi. Quay lại vào tháng 6, cuối năm học. Cái ngày mà tôi vừa thi xong. Không hiểu sao nhưng mà cái cảm giác vừa bước ra khỏi vòng thi môn cuối cùng nó mang lại một cảm giác rất chi là nostalgia. Đó là vào khoảng 3 giờ chiều, trời nắng nhẹ, có những ánh nắng xuyên qua kẽ lá. Tôi ngồi trên con xe đạp điện cũ kỹ rẻ tiền của mình, cứ thế mà chạy chậm rãi trên con đường hàng ngày vẫn đi. Tuy quen thuộc nhưng hôm nay lại mang một cảm giác rất là khó tả. Một phần cảm thấy vui vì kỳ nghỉ hè cuối cùng cũng đến, phần còn lại thấy buồn vì làm bài không được như ý. Xen lẫn trong đó là nỗi lo lắng rằng cha mẹ sẽ thất vọng, nhưng lại cũng có chút hào hứng vì đã được giải thoát khỏi sự dày vò qua 3 năm tháng. Cuối cùng nó kết hợp lại và cho tôi một cảm giác thật nhẹ nhõm và thanh thản. Inner peace. Khi biết rằng mọi chuyện cuối cùng cũng đã kết thúc, để rồi nhận ra chuỗi ngày đó sẽ sớm quay lại và boom, đầu xe tải. Thì khúc xe tải là tôi bịa, nhưng mà ước gì nó là thật, vì cái chuỗi ngày đau khổ đó nó quay trở lại rồi. Ngồi trong căn phòng trống trải một mình, không có gì làm ngoài việc lướt top thì tôi thấy Nintendo Switch trong cái hộp TV. Nói thật nha, tôi thấy cái việc để Switch trong cái hộp TV là cái thứ vô dụng nhất quả đất. Bạn có thể cắm Switch vào TV thật hoặc nhìn ngay trên màn hình Switch. Để nó vuông góc với mặt bè thế này thì góc nhìn nó cũng khó, ngồi xa thì nó quá nhỏ để nhìn. Vậy thay vì làm một cái hộp giả TV thì sao chúng ta không làm một cái TV thật? Nhiều khi tôi cũng ngạc nhiên với bộ não của mình lắm chứ bộ. Đâu phải ai cũng ngu tôi đâu. Giờ lúc lên kế hoạch nhắc đến TV thì ai cũng nghĩ ngay tới Smart TV, cái loại siêu mỏng và to mà giờ nhà ai cũng có. Nhưng với tôi thì khác, đây mới là cái TV tôi nghĩ tới. Nó có thể hơi béo, hơi xấu, cong kênh và chiếm nhiều diện tích, nhưng có một điều không thể phủ nhận, nó là thứ gắn liền với tuổi thơ của rất nhiều người. Hoài niệm thật chứ. Nó làm cho tôi nhớ vào những ngày còn bé. Lúc đó tôi còn đang học lớp 1, trường tôi ở cạnh nhà nên là cứ khi chiều đến tôi sẽ lật đật xách cặp chạy thật nhanh về nhà để bật tivi coi siêu nhân. Gên siêu nhân sư tử. Có thể mọi người không biết chứ hồi xưa họ còn dùng đĩa DVD ấy. Muốn coi phim thì phải ra chợ mua đĩa, họ sẽ để chúng vào trong mấy cái rổ kiểu này. Và thế là mấy lần mày đi chợ là tôi sẽ đòi đi theo để mua đĩa coi phim. Cái đĩa phim để lại ấn tượng sâu sắc nhất với tôi đó chính là Tom and Jerry, bộ phim lấy bối cảnh trong một cái nhà hát nào là đồ chơi sống dậy, xây dựng hẳn một vương quốc riêng. Rồi ngay sau đó bị lũ mèo của Tom tràn vào chiếm đóng. Dù chỉ trong một không gian nhỏ bé của nhà hát, họ lại tạo nên được một thế giới vô cùng rộng lớn và sống động. Tôi cực kỳ thích cách họ lồng ghép nhạc vào xuyên suốt bộ phim. Nhạc nào cũng rất là đỉnh và mang lại rất nhiều cảm xúc. Đây là khúc nhạc mà tôi thích nhất. Nghe 10 lần vẫn chưa chán, phim 10 trên 10. Tôi đang coi lại trong lúc edit video này. Điều đặc biệt ở cái đĩa đó là cuối phim nó xuất hiện mấy câu đố có thể chơi bằng cái đường TV. Nó thực sự làm cho cái bộ não bé xíu của tôi nổ tung. Vì đó có lẽ là lần đầu tôi biết tin game. Tôi có hơi nuối tiếc vì đã làm mất cái đĩa. Đã lâu lắm rồi nên tôi cũng không nhớ nó nằm ở đâu. Và thế là ngày nào tôi cũng ngồi coi hết bộ phim chỉ để chơi cái game câu đố đó. Để thỏa mãn thằng nhóc trong tôi sẽ quyết định làm CRT TV mini. Sau khi tìm hiểu thì tôi chốt được vài mẫu như sau. Đầu tiên là mẫu TV Sony này, vuông vức, nhỏ gọn. Hai là cái này, tôi cũng không biết tên, thấy ưng nên lấy thôi. Cái TV sẽ cần phải nhỏ gọn, không quá bé ở phía sau và đặc biệt là phải rẻ vì tôi nghèo. Thay vì tự chế từ A đến Z thì tôi chọn cách mua đồ và ráp lại. Vì tôi không biết tôi đang làm cái gì cả. Tôi không phải thợ điện, cũng chả biết gì về cấu trúc TV. Thế nên cách tốt nhất sẽ là in 3D một cái thùng TV và nhét cái màn hình vào bên trong, giống như cái TV Switch hồi nãy ấy. Đầu tiên là phải chọn thứ quan trọng nhất, màn hình. Muốn TV nhỏ thì màn hình cũng phải nhỏ, mà cái màn hình vừa nhỏ vừa mỏng thì chỉ có cái màn hình di động thôi. Tôi chọn con màn hình 10,5 inch này vì nó có tỷ lệ 15.10 thay vì 16.9. Nó là cái điểm ăn tiền để cái TV mini nhìn giống cái CRT TV hơn. Công nhận nó nhỏ thiệt chứ. Nó có một cổng dây nguồn USB-C, Thunderbolt và mini HDMI. Vậy có nghĩa là có 2 cổng dẫn hình. Wow, có cả cái tấm bảo vệ màn hình miễn phí á. Bên này là nút nguồn, cổng jack và micro USB. Micro USB? Mày đang làm cái gì ở đây vậy? Cũng đi kèm độ dây HDMI, dây nguồn và dây Thunderbolt. Web chơi thử nào. Nó là màu con này khá là rực rỡ đó. Tôi chưa nói độ trùng màu vì họ có nói là 100% sRGB, nhưng mà nó cũng không quan trọng lắm vì tôi chỉ dùng nó để xem phim thôi. Ấy, nhìn cũng không tệ chút nào đâu.
Thế này thì coi phim dư sức. Tôi đã vẽ cái màn hình này với tỷ lệ 1:1. Thực ra có chút sai số, nhưng mà kệ nó. Dựa vào đó tôi sẽ xác định được kích thước tivi mà mình muốn làm. Nhìn chung thì tôi nghĩ là kích thước khoảng chừng này sẽ là ổn, không quá cao như tòa tháp, cũng không bề ngang như lò vi sóng. Tuy hai mẫu tivi mà tôi chọn khác nhau, nhưng tôi sẽ cố để kết hợp cả hai cái. Tivi Sony này đằng sau nó rất là béo, nên tôi muốn nó ngắn ở phía sau, có cái núm, nhưng mà nó phải ở phía dưới chứ không phải ở bên, và cũng tròn hơn thay vì quá vuông. Nói thì luôn dễ hơn làm. Tôi đã làm phần trước nó nhô ra thế này để nhìn giống cái mẫu hơn. Phía sau thì tôi đang phân vân không biết nên vẽ thế nào cho đẹp. Để phẳng thì nó cứ thiếu, mà kiểu này thì nó không tự nhiên lắm. Tôi đã xem qua rất nhiều mẫu nhưng vẫn chưa có cái nào ưng ý cả. Phải công nhận là tivi ngày xưa xấu điên. Cuối cùng thì tôi vẫn chỉ là một thằng ốc bò. Nhưng bạn biết gì không? Cái gì khó quá thì phải trả giá. Cái gì không mua được bằng tiền thì sẽ mua được bằng rất nhiều tiền. Thế nên tôi thuê người khác. Vì đằng nào chạy nhà họ in 3D. Giờ tôi còn tìm một shop vừa in 3D vừa nhận thiết kế 3D. Ông trời thật sự muốn dồn. Yeah! Giờ thì tôi sẽ gửi cái mẫu tôi đang làm và nhờ shop hoàn thiện nó. Sau đó họ thiết kế cho tôi một cái thùng tivi siêu xịn, và tôi cùng với cái tivi mini sống hạnh phúc mãi mãi bên nhau. Có cái niềm. Mấy người thật sự nghĩ vậy á? Nhìn lại chính mình đi. Cuộc đời tôi chưa bao giờ có cái chữ dễ dàng trong đó đó. Tôi thì xài SketchUp, shop thì xài Shapeboard 3D. Tôi không thể xuất file cho shop, và shop cũng không biết dùng SketchUp. Thế là shop phải làm lại từ đầu. 2 tuần cũng trôi qua rồi. Tôi thấy nó có gì đó là lạ. Cái tivi nó có gì đó sai sai. Đúng rồi, nó đều có loa. Cái màn hình của tôi cũng có loa nhưng mà tôi không nghĩ đó là ý tưởng hay đâu. Thế là lại phải đi mua loa. Giờ có hai lựa chọn: mua một cái loa hoặc tự chế một bộ loa. Thật sự phải nói thì tôi không có tí kiến thức nào về loa hay là cách hoạt động các thứ, bởi vì tôi không có rành về âm thanh và tôi cũng không quan tâm về âm thanh cho lắm. Thế nên tôi đã hỏi mọi người. Nếu có bộ kit kiểu DIY, Phần đó mọi người đều chọn tự làm loa. Ok, cũng hợp lý. Đặt 2 cái ở phía trước, 2 cái ở bên hông, và thêm một bộ điều chỉnh ở giữa. Ôi, cũng hợp lý vãi ra chứ. Mấy người ghét tôi. Đi làm vòng thì bộ rẻ nhất tôi có thể mua là khoảng 400.000. Cùng với rủi ro và việc loa nghe không hay khi đặt trong hộp in 3D. Họ nói đặt trong cái hộp kín hay hộp gỗ gì ấy, mà nó cũng đâu có quan trọng. Đằng này tôi cũng đâu có hiểu gì đâu. Không được đâu. Nếu mà tôi đủ thông minh và chuyên nghiệp thì làm một cái loa cũng không phải là ý tồi. Nhưng mà vậy thì tôi đã tự làm một cái tivi mini từ cái linh kiện lẻ rồi. Biết thế mua luôn cái tivi cho rồi, sao tôi cứ thích khổ nó nhờ. Vậy nên mua sẵn loa là lựa chọn tối ưu nhất cho tôi lúc này. Tiêu chí của tôi là loa phải có cổng sạc, có cổng jack 3.5 ở đằng sau, bởi vì cái màn hình cũng có cổng jack 3.5 nên hy vọng có thể kết nối nó với màn hình. Có các nút bấm ở đằng trước cho dễ thao tác, và quan trọng nhất phải có cái núm vặn âm thanh. Như bạn thấy đó, phần lớn các tivi ngày xưa họ đều có cái núm xoay kiểu này, nhưng nó khá là có vibe ấy. Giờ thì nó tiến hóa thành một xong. Nút ở trên không được, không có chép 3.5, quá to, quá đắt. Hiện tôi đang có những lựa chọn sau: một là loa cổ điển này, nhìn vuông vức; 2 là loa hiện đại hơn, hơi bo tròn. Vấn đề là chiều cao từ đáy tới màn chỉ có khoảng 5cm thôi. Mấy cái loa thì toàn cao trên 7,5cm. Nhìn vậy chứ thật ra màn hình nó để ở vị trí trên này lận. Tôi có thể để cái loa ở phía sau như thế này, nhưng mà điều tôi lo sợ nhất là nó bị cấn cái núm. Con này đẹp nhưng mà núm sát bên trên quá. Cuối cùng chỉ còn mỗi con này nhìn ổn thôi. Vì không thể đo được nên là tôi không biết nó có bị cấn kinh đúng không. Web, một ăn cạn ép về không thôi. Nhìn nó cũng xinh xinh. Tôi đã hy vọng nó có màu đen cơ, hơi bị xanh. Có nên sơn lại không nhờ? Thôi kệ, tôi cũng lười. Mà làm thì lại mất thêm tiền mua sơn. Tôi chắc chắn sẽ không bao giờ xài mấy cái nút vào đâu. Nhìn cái jack nó lọ vãi cả trường. Nhìn là biết rè rồi. Tôi luôn đi trước 2 bước. Thật ra là vì cái màn hình nó nằm sát vỏ nên là cần phải có cái đầu bệ góc, chứ còn lâu tôi mới bỏ tiền ra mua thêm mấy thứ không cần thiết. Đây là lúc để kiểm tra liệu cái loa này nó có nhận âm thanh từ màn hình hay không. my email. Và yes, nó hoạt động y như dự đoán của tôi. Rất là ổn ấy, không có tiếng rè luôn. Âm thanh cũng rất to. Giờ tôi sẽ đo và tự xem cái núm nó có bị cấn không. Tin buồn đây mọi người, nó bị cấn, và cấn rất nhiều rồi đằng khác. Trong cuộc sống không phải lúc nào mọi thứ cũng theo ý mình được. Mình phải thích nghi với sự thay đổi và hài lòng với thứ mình có. Thế nên việc tôi chỉ đi cướp 100.000 ở ngân hàng là vô tội, và mấy người nên hài lòng với việc tôi chỉ lấy đi 100.000. Lại phải chỉnh lại chiều cao của Thuận. Phải thật sự nói là shop rất tỉ mỉ trong công việc, vì shop làm rất lâu. Nhưng đó cũng chính là quyết định sai lầm của shop. Vì càng kéo dài thời gian thì cái bộ não thiểu năng của tôi nó càng bành trướng. Và đúng vậy, lần này nó bảo tôi mua thêm cái TV box vì tôi đang làm TV. Tôi muốn coi TV. Làm ơn hãy đăng ký vào like video đi. Cứ mỗi video mà chơi kiểu này tốn dạ dày quá. Tháng này lại ăn mì gói rồi.
Đây là con TV box tôi chọn on Google TV 4K. Lý do tôi chọn con TV box này là vì nó được bán rộng rãi ở trên thị trường quốc tế. Thế nên nếu cần gì thì tôi có thể search ngay trên mạng và nó sẽ có nhiều thông tin về thứ tôi đang tìm. Và cái thiết kế của điều khiển nó siêu hợp với cái TV mini. Giờ phải kiểm tra xem nó có kết nối được với cái màn hình này không. Micro USB đã năm 2025 rồi, cuốn gói rồi cút khỏi trái đất đi, không ai cần mày cả. Gắn TV vào, bật lên, một phát lên luôn này. Tất nhiên là phải xem thử một video nào đó rồi. Được rồi, có gì đó không đúng. Sấm màu nó nhợt nhạt cái này. Trên video thì chắc mọi người thấy bình thường. Để tôi tìm lại video cũ. Đúng là nó nhợt nhạt hơn nhiều. Rõ ràng là màn hình này hồi nãy lên màu HD mà ta. Theo giờ nó lại như thế này nhờ. Màn hình cũng đâu có chế độ chỉnh màu đâu. Hay là do tôi mua phải đồ lõm. Ok được rồi, tôi vừa cắm thử cái box và tivi nhà mình thì nó chạy đẹp với ổn lắm chứ đâu có bị như thế này. Chẳng lẽ là do lỗi tương thích hả ta? Cái TV box được thiết kế cho TV nên là giả thuyết này cũng có thể lắm. Hoặc là do dây mini HDMI. Tôi đã lướt qua mấy cái chế độ màu và cũng không có thay đổi gì mấy. Tôi đã tìm rất nhiều trên mạng và không ai nói gì về vấn đề này cả. Nếu mà nó bị cả TV nhà tôi thì đó là lỗi của TV box. Nhưng nó chạy ổn, thế nên tôi không trả hàng được. Đôi khi chúng ta cũng nên biết cách buông bỏ. Có cái con khỉ ấy, tôi đã bỏ quá nhiều tiền vào thứ này rồi. Còn lâu tôi mới ném đi 2 triệu như vậy. Ồ vãi thật, cuối cùng cũng thấy rồi. Cái tính năng nó nằm to đùng ở đây. Bảo sao không ai gặp vấn đề gì. Bật nó lên là được. Yes, màu đẹp rồi. Không uổng công một tuần của tôi mà. Giờ tôi mới để ý, tôi mua cái TV box 4K mà cái màn hình của tôi có Full HD thôi. Lại tốn thêm tiền ngu nữa rồi. Thế là phải thêm cái giá độ TV box. Sắp ơi làm em cái ô nhét TV box nữa nha. Sắp ơi làm em cái lỗ loa. Sắp ơi, sắp ơi Sắp ơi. Web, tôi nghĩ là ai cũng có giới hạn của họ. 539 tin nhắn là giới hạn của shop à. Họ vẫn in, nhưng họ không thiết kế cho tôi nữa vì tôi đòi hỏi quá nhiều. Nếu tôi với shop làm cùng một phần mềm 3D thì nó dễ. Đáng buồn là Shipper 3D nó khó với tôi quá. Tôi không làm nổi. Tôi không có trách shop đâu. Trách thì phải trách tôi. Tôi cảm thấy áy náy khi cứ cách một tuần là lại vác cái mặt lên đây, thay đổi ý định và thêm bớt cái thứ. Tôi cảm thấy bản thân thật ghê tởm, thật thảm hại. Tôi không đáng sống. Cách tốt nhất cho cả hai bên là tôi sẽ phải tự thiết kế và shop sẽ in. Thế nên chào mừng bạn đã tới với lớp học thiết kế 3D. Hôm nay chúng ta sẽ thiết kế một cái TV. Đầu tiên việc chúng ta cần làm là xác định kích thước của cái TV này. Để màn hình cố định thì tôi sẽ làm thêm một cái khung đựng màn hình. Đây là lần đầu tiên tôi thiết kế cái mặt sau. Thì nó cũng không được đẹp lắm, nhưng mà theo tôi thì vậy nó cũng có chất riêng. Thêm một cái nút bên hông TV để bật tắt màn hình cho dễ. Cái nút sẽ có dạng đầu teo đít bự. Khi nhét vào thì nhét từ phía trong ra ngoài. Thế thì không phải lo cái nút bị rơi ra ngoài. Ui, ai quy vô cực. Tôi cũng sẽ chỉnh lại độ dày của TV cho phù hợp để in. Chúng ta sẽ làm 2 cái lỗ loa ở hai bên, dù không có loa đâu. Và cái mẫu mà tôi chọn là cái nắp cống. Vẽ hình tròn to, vẽ thêm 2 hình tròn nhỏ cách nhau ra, nối chung lại với nhau và xóa phần này đi. Wow, định vãi. Giờ thì tôi phải làm thêm 9 lần nữa. Tôi biết là ngoài kia có cách nhanh hơn, nhưng không ai nói cho tôi biết cách nào cả. Thế nên đừng có xuống comment rồi nói tôi non. Mày nói ra non. Bruh. Nhưng mà làm vậy như nó cũng đẹp hơn nhiều chứ. Nhìn cái này nó hơi nhọn nhờ. Chắc giờ phần mềm thôi. In chắc có tròn. Nhìn như con khủng long ấy. Hay để đựng TV box nè. Thêm mấy cái khe cho nó đỡ nóng. TV box, màn hình hay loa đều cần chỗ cắm điện. Thế nên tôi đã mua cái đống này. Cái dây dài 2 mét này sẽ nối với một cái ổ cắm có công tắc. Và sau đó gắn ổ cắm chia 3 vào để cắm màn hình, TV box và loa. Cảm hứng đều bắt nguồn từ cái ổ cắm sau PC chết tiệt này. Thực ra là tôi để công tắc để bật tắt cho tiện. Khi nào không dùng thì tôi có thể tắt công tắc thay vì cứ phải rút dây điện. Nhưng nhìn vào cái thứ này thì tôi đang bắt đầu do dự. Đây là cái thứ cồng kềnh và nguy hiểm nhất tôi từng làm. Đừng có mà làm theo. Vẽ thêm cái chỗ luồn dây và gắn công tắc. Hy vọng nha nó sẽ vừa in. Câu hỏi đặt ra là làm thế nào để nhét cái loa và màn hình vào. Đơn giản thôi, làm cái đáy tháo ra được là xong. Và để gắn chúng lại với nhau. Nếu được thì tôi không muốn dùng vít. Để nếu cần chỉnh sửa cái gì á thì tháo ra cho nó nhanh. 500 thì sợ nó không đủ mạnh để giữ cả cái loa. Bần cùng lắm tôi mới chọn mày nhá. Tôi cũng sẽ tạo mấy cái cục vuông này để có chỗ gắn vít, bao mấy góc phần này lại để nhìn vừa hơn. Thêm mấy khe thông gió ở phía sau. Oh brother, this guy stinks. Được rồi, tôi thực sự không biết thiết kế khe sao cho đẹp. Vẽ kiểu này nó rất là khó và lâu. Tôi kể nó lỗi liên tục. Sau một hồi đi tìm kiếm ý tưởng thì tôi nhìn thấy cái tivi này. Tôi đang bắt đầu cảm thấy hối hận và muốn chuyển sang mẫu thiết kế này hơn. Tôi nó to vãi cả chưởng, nhưng mà tôi sẽ bắt chước cái khe của cái tivi này. Tôi vẫn không thể làm được. Thời gian thì cứ đang tích tắc từng giây.
Thôi thì lấy cái khe loa này làm thoát khí là đủ rồi, bỏ đi. Về màn hình tôi sẽ cho nó cong vào một tí như tivi thật này. Tôi đã đo và căn chỉnh vừa khớp để gắn cái loa vào vừa. Thay vì để mấy cái khe này nằm ngang này, tôi nghĩ để dọc nó sẽ đẹp và hợp hơn. Tôi nghĩ tôi sẽ khoét một cái khung ở tấm trước để cái loa vào sát nhất và có thêm một cái khung để cố định loa. Tôi cũng đã khoét thêm cái khe ở bên cạnh để sau này có muốn thêm loa thì gắn vào đó, nhưng mà giờ có thể dùng để làm khe thoát khí tạm thời. Cuối cùng thì không thể nào quên cái này. Ok được rồi, tôi có lấy một tí ý tưởng của Sony được chưa? Nhưng mà chỉ có một tí thôi. Cùng lắm font chữ, khoảng cách các chữ, chữ O và chữ Y với mấy. Thôi mà, tôi không có cố ý vi phạm bản quyền gì đâu, làm ơn mà Sony đừng kiện em. Tôi nghĩ đã đến lúc rồi, mẫu thiết kế đã xong, đến lúc gửi cho shop xử lý rồi. Không in được overkey. Họ nói phần liên kết khối gì đó không có, là do SketchUp không có tính năng đó. Là hả? Không ai nói cho tôi sớm hơn hết vậy. Thành quả 3 tháng chờ của tôi. Cuối cùng thì tôi vẫn vậy, vẫn chỉ là một thằng thất bại. Có lẽ cái vấn đề không nằm ở SketchUp mà là tôi mới chính là cái vấn đề. Tôi có thể không biết cái gì cả, nhưng mà nếu cần cái gì á thì tôi sẽ tìm ra nó. Và giải pháp vô cùng đơn giản là bỏ file STL vào MS 3D Builder và để nó tự sửa. Tôi không nghĩ nó đơn giản như vậy. Đúng vậy thật, cái phần mềm đó nó bị gỡ rồi, nhưng mà có thể tìm và tải lại bản cũ. Không ngờ nó thực sự được. Tôi nghĩ nó phải rườm rà hơn chưa. Cảm ơn cộng đồng Reddit. Ok, in thôi. Cái in 3D sẽ tốn khoảng 1,3 triệu. Yeah, vẫn đang nằm trong tính toán của tôi. Theo mẫu thiết kế thì TV có 2 màu trắng và đen. Đáng tiếc là cái máy in của Sóng nó chỉ in được một màu thôi. TV full trắng á, còn full đen, còn không. Cách cuối cùng là tách riêng phần đen ra in riêng, rồi dán chúng lại với nhau. Tôi không muốn vẽ 3D nữa đâu. Hai cái loa này tách ra khá là dễ, mà phải làm thêm 2 cái khớp này để có thể gắn cố định vào. Ok, cũng đơn giản. Nhưng mà cái tấm trước nó vừa nửa là màu đen, nửa trắng, nhưng phần này lại full đen. Hả? Tôi vẫn chưa hình dung ra được mình phải làm gì. Sau gần 100 lần thử, tôi cuối cùng đã vẽ ra được một bản hoàn chỉnh. Nó tốn của tôi nguyên một ngày vẽ xóa liên tục. Lại còn cái chữ Homebee màu trắng nữa chứ. Tuy khá là dễ cắt nhưng mà phải tách tận nó 2 lần và thêm mấy cái chốt để xác định vị trí cho dễ. Cuối cùng cũng xong. Tôi thực sự mệt mỏi lắm rồi. Tôi sẽ truyền hết ngọn lửa hy vọng lại cho shop. Ai đó chồm tôi lại đi. Ôi mẹ, nó to vãi. Cuối cùng đồ cũng đầy đủ. Homie. Xin lỗi Sony, đến lúc lắp nó vào rồi. Tôi không cầu mong gì nhiều, chỉ mong là nó khớp với nhau như dự đoán ban đầu. Ok, phản ứng đầu tiên của tôi là sao nó yếu quá vậy? Bên này thì ok chứ bên phải thì nó sệ hẳn xuống luôn. Có thể do họ in ngược từ trên xuống. Được cái shop đã hỗ trợ dán hết vào giúp tôi, cả phần VIP. Tổng thể thì nhìn nó cũng hơi bị sọc như in 3D. Được cái phần in của mấy cái in lẻ rất là đẹp và mịn. Chỉ có cái thùng là hơi lỗi tí. Thôi vậy cũng tạm được. 8/10. Cảm ơn shop. Kiểm tra bên trong thôi. Sao nó cứng quá vậy? Để tôi tìm cái tu vít khác to hơn. Vãi, vẫn không được. Tôi sợ nó gãy nên không dám mạnh tay. Nhưng mà đây là do mày muốn đấy nha. Má cứng vãi. Cuối cùng cũng ra. Shop siết chặt thế. Đồ gãy à? Ngon. Đúng loại tôi thích nói thì nó vậy thôi chứ. Trong lòng tôi đang buồn vãi kìa. Dành cả 3 tháng hè ra thiết kế các thứ mà nó không được ý cho lắm. Thôi thì sau này có tiền lại sau vậy. Quan trọng nhất vẫn là gắn nó có khớp hay không. Chuyện tồi tệ nhất đã xảy ra. Cái màn hình không vừa, trong khi cái ổ điện gắn vừa, loa cũng gắn vừa. Nó sexy luôn. Mày thế, đã đo chọn vậy mà sao cái màn hình nó không vừa ta? Tôi đã vẽ cái màn hình này với tỷ lệ 1:1. Thật ra có chút sai số, nhưng mà kệ, lại do lúc đó tôi mải thứ khác quá nên quên mất cái màn hình. Chứ cả cái phần giữa bóc nó cũng gãy nữa. Shop cũng quên gửi tôi cái nút. Chán thiệt chứ. Giờ chả lẽ phải đi in lại từ đầu. Tôi thực sự không còn một đồng nào nữa luôn. Hay là dừng ở đây nhỉ? Tôi đã mất hơn 1 triệu để in cái của nợ này. Tao sẽ kéo mày xuống địa ngục cùng tao. Shop hẹn sẽ gửi tôi cái nút kèm keo để tôi dán phần gãy lại. Vậy nên chúng ta còn tập trung giải quyết cái màn hình. Tôi vừa chạy ra mua giấy nhám để cố làm nó rộng ra. It's my nhám thêm. Sau hơn 30 phút, cuối cùng
tôi cũng nhét nó vào được. Giờ chỉ cần gắn dây vô là ok. Giờ thì lấy nó ra thôi. Nó bị kẹo rồi. Tôi không lấy nó ra được. Má nó cứng quá. Nhấn mạnh màn hình quá thì nó móp màn hình. Không có cách nào lấy nó ra được hết. Lẽ ra tôi phải lường trước điều này mà chứ. Tại sao tôi không bao giờ nghĩ trước khi làm? Trời đã bắt đầu mưa. Tôi đã ngồi đây nhìn nó thêm 30 phút nữa mà vẫn không tài nào nghĩ ra cách để tháo nó ra cả. Nhưng mà lúc đó tôi chợt nhớ ra, khi in tôi đã in riêng phần màu đen này, sắp đã dùng keo để dán nó vào. Điều đó có nghĩa là tôi có thể tìm cách cạy nó ra. Đây là hy vọng cuối cùng rồi. Sắp sẽ ốp chặt trên đường dán keo chặt như sót. Phải làm từ từ không là nó sẽ gãy. Bình tĩnh. Được rồi, tôi là thiên tài. Giờ chỉ cần cạy cái này xuống. Đừng gãy. Cuối cùng sau bao nỗ lực, cuối cùng cũng đã được đền đáp. Yes. Rút kinh nghiệm, lần này tôi sẽ mài nó cực rộng hơn bây giờ nữa. Trong lúc mài tôi cũng sẽ thử mài lại những cái chỗ không được đẹp. Nhưng mà có vẻ nó cũng không đỡ hơn mấy, chỉ phẳng hơn tí thôi. Tôi cũng không có ý định sơn lại đâu, tốn thêm tiền, với phải tháo nó ra nữa mệt lắm. Cuối cùng mọi thứ cũng đã hoàn chỉnh. Cái nút và keo cũng đã tới. Đúng là cái góc này khó gắn thật, nhưng mà sao làm khó tôi được. Đợi keo khô thôi. Cuối cùng chúng ta cũng đã trở lại đường đua rồi. Let's go. Giờ thì gắn mọi thứ vào thôi. Để gắn cái màn hình vào thì chúng ta phải gắn cái đầu chuyển góc trước đã. Đầu tiên là USB-C, HDMI và cả dây jack 3.5 vào. À đừng quên nhét thêm cái nút vào nữa. Có cái gì đó cấn. Cái nút. Mà giờ tôi mới nhận ra cái jack phải vào trước rồi mới tới cái nút. Mà cái nút thế này sao mà gắn vô sau được? Tôi thực sự mệt mỏi lắm rồi. Tôi đã làm gì sai mà phải chịu đựng những chuyện xui xẻo này? Giờ sao? Giờ chỉ có thể chọn jack hoặc là nút. Gắn jack thì không có nút, mà gắn nút thì không có jack. Jack nút. Bỏ jack thì loa vẫn có thể kết nối với TV box và Bluetooth, nhưng mà cần chút thời gian. Bỏ nút thì màn hình có thể tự động vào chế độ ngủ, nhưng mà cũng cần chút thời gian. Cái nào cũng cần chút thời gian hết. Giống như là câu hỏi mẹ anh với em rơi xuống nước thì anh sẽ cứu ai trước? Nếu phải chọn cứu một trong hai thì tôi sẽ chọn cứu cả hai. Nghĩ cách đi. Mày là thiên tài kia mà sao lại không nghĩ ra cách? Nghĩ đi. Sau một hồi đắn đo và tham khảo ý kiến của mọi người, cách đơn giản và dễ làm nhất là cưa đôi cái nút. Ôi mẹ đừng cưa vào tay. Cái găng tay này thực sự không thể nào dùng để cưa được. Đây là cái thứ nguy hiểm nhất mà tôi từng làm. Vừa làm vừa lo. Bạn biết đó, cẩn thận mà mất quá nhiều thời gian thì nó sẽ chuyển hóa thành mệt quá, cắt luôn đi. Thì ra bên trong có như này, nhìn hơi lồi, lại mà nhá tiếp. Quay lại gắn màn hình thôi. Sao vẫn bị cấn vậy ta? Hình như là cái dây jack. Đúng chọn rồi, tôi luôn đi trước 3 bước. Đầu chuyển góc thứ hai. Lần này thì còn trục chặt chứ nữa không đây. Mém quên tháo cái tấm bảo vệ màn hình miễn phí đã. Ủa, nó thực sự là tấm bảo vệ à? Đây là cái lồng bóc siêu tệ nhất rồi tôi. Cái méo gì đây? Làm ơn đừng có rách ở mép, Không sao, vẫn dùng được. Nhét vào thôi. Vừa y luôn nè. Ngon, màn hình đã vào. Giờ thì gắn dây HDMI và TV box. Mém quên, đi dây lại chứ không mấy người để nói. Để dây thế này nguy hiểm lắm. Là người quên rồi. Tôi chính là nguy hiểm. Để đi dây thì tôi sẽ dùng cái này. Tôi quên mất cái thứ này nó kỵ găng tay thế nào. Nó khó gắn quá. Bỏ tay tao ra. Tôi có thể để nó nằm xuống mà ta. Đừng có cười tôi. Giờ thì bóc siêu cái cục sạc. Cái găng tay. Tiếp theo là dây nguồn TV box. Đừng có bám vào tay tao đó. Tôi bỏ cuộc. Ok rồi đó. Đừng hỏi sao nó đã được buộc sẵn. Rồi cắm thêm dây jack nữa.
dây nguồn loa. Cái điều tôi ghét ở mấy món đồ điện tử rẻ rẻ là họ đéo bao giờ bán kèm cục nguồn, cho nên cục sạc iPad cũ. Vậy bạn đang tự hỏi là sao tôi lại cắm điện vào cái loa trong khi đây là cái loa có pin. Từ lúc chọn mua nó, cái tính năng pin đối với tôi nó đã không còn ý nghĩa gì nữa rồi. Đúng vậy, tôi sẽ cắm sạc thứ này 24/24. Tại vì pin, tôi đã nói rồi, đây là cái vũ khí hạt nhân. Mọi thứ có vẻ ok, nên giờ lúc gắn ổ điện nó hơi rộng nên cần cái gì đó lót phía sau. May sao còn dư miếng cao su này, cắt khoảng chừng này là được. Hơi dài, cắt tí nữa là ok. Ây, vừa khít luôn. Giờ thì gắn cái này. Tôi không thấy mấy công tắc ra nữa. Tôi không rút ra bài học nào cả. Tôi lại tái phạm sai lầm lại lần nữa. Từ từ, tôi nghĩ có thể gắn ở dưới này được. Khó nhờ, mạnh tay quá thì nó gãy. Ê, từ từ, được. Cái này khả thi. Đơn giản. Tất cả đều nằm trong tính toán của tôi rồi. Giờ thì gắn thêm cái dây điện. Ông đùa tôi à? Đúc ngược lại thì sao nhờ? Được rồi. Tôi đã nói gì? Tất cả đều nằm trong kế hoạch của tôi. Cả 3 dây điện đều sẽ được cắm vào một cái ổ Chiba này. Ôi không, phần dây màn hình hơi ngắn à. Không có được. Đấy, đủ gọn chưa? Hết đi kiến nhá. Giờ thì lắp cái tấm đáy vào thôi. Ôi từ mém quên cái nút. Để dán cái nút thì tôi sử dụng bằng keo xốp 2 mặt cắt miếng nhỏ nhét thử đã. Không được rồi, tỉ lại tí. Xé cái miếng này ra. Cái găng tay chất tuyệt. Rồi, dán vào thôi. Hay vãi, nó dính chắc luôn à. Giờ mới chính là lúc để gắn cái nắp vào. Trước tiên là phải nhét cái loa lại đã. Giờ căng viết thôi. Thế là bao chắc. Tôi sẽ thêm mấy chân cao su này nữa để nó đỡ cả mấy con viết trên mặt bàn. Và cuối cùng nó cũng đã hoàn thiện. Thành quả 4 tháng trời. Tất nhiên là không thể quên cái tấm homie này rồi. Giây phút mà mọi người mong chờ nhất. Để tôi dọn lại cái bàn này đã. Liệu nó có lên hình không? Cắm điện. Rồi xong. Sao nó không lên? Tôi quên cả công tắc nguồn. Lỗi tôi. Lên rồi, tôi hạnh phúc quá. Bao nhiêu nỗ lực và cố gắng cuối cùng đã được đền đáp. Tất nhiên đầu tiên phải xem thử YouTube rồi. Tôi chờ ngày này lâu lắm rồi, xem thôi. Nó không có tiếng. Ủa? Sau khi mò thêm 10 phút thì vẫn chả có gì thay đổi cả. Hay là do nó nhỏ quá? Cái việc cơ bản của người bình thường khi tivi không có tiếng là tăng âm lượng. Tôi nghĩ tôi thực sự có vấn đề rồi. Hóa ra cái loa nó chỉ chạy khi tivi ở một mức âm lượng nào đó thôi. Độc lạ thì chứ. Nhưng mà thế thì yên tâm rồi. Tivi đã ổn định. Vậy cái tivi này có thể làm gì? Đương nhiên rồi. Dùng nó như một cái smart tivi bình thường. Doraemon. Có thể vừa coi Doraemon vừa ăn cơm nè. Coi idol Usagi nhảy. Dù không phải tỷ lệ 16.9 như mọi người hay coi, nhưng mà cái TV box này nó có thể tự căng giãn để phủ kín luôn, nên là nhìn kiểu gì nó cũng giống cái TV cổ. Doraemon có cái bà bố gì hay thế? Vì đây là Smart TV có nghĩa là tôi có thể tải ứng dụng, kể cả game. Nói thì nó vậy thôi chứ con on Google TV này chơi game không nổi đâu. Tuy nhiên là có thể kết nối với PC qua Steam Link hoặc là Moonlight. Bạn có thể kết nối với tay cầm qua Bluetooth, nhưng mà tôi sẽ không chơi vì video tiếp theo sẽ là về cái máy chơi game này và tôi không muốn spoil quá nhiều. Bạn nhìn xem nó còn giống cái gì khác không? Đúng vậy, một cái máy nghe nhạc có màn hình. Tôi đã tải Spotify trên đây. Điểm hay là tôi có thể kết nối với điện thoại để chọn bài. Ngoài việc truyền âm lượng trực tiếp cho điện thoại, tôi còn có thể hiện lời.
Hãy tưởng tượng bạn có một cái máy này ở một góc nhỏ trong phòng đi. À quên, tôi có mà, cái đồ không có tivi mini. Có một cái màn hình để hiển thị, có cái núm vặn của loa thật. Dù loa này rẻ nhưng mà nghe cũng không quá tệ đâu, nghe cũng ok. Tất nhiên là bạn có thể mua thêm những cái loa xịn ở bên ngoài và kết nối với tivi qua Bluetooth. Nhận định vãi, ngầu điên. Tưởng tượng đi tán gái đi. Em gì ơi, nhà anh có tivi mini xỉ cả đời luôn. Nó còn có màn hình chờ này, hoặc là biến nó thành một cái đồng hồ bằng mấy phần mềm có sẵn trên Play Store. Đây là cái bàn phím nhỏ nhất mà tôi có thể đi mượn. Nếu được thì tôi muốn có cái bàn phím 60% cơ. Nhìn vậy nó nhỏ hơn. Chắc bạn không để ý nhưng mà tôi đã lén gắn thêm một dây Thunderbolt và cổng USB-C còn dư để có thể gắn với thiết bị bên ngoài. Ở đây thì tôi gắn vào PC. Có nghĩa là giờ đây cái TV đã trở thành màn hình. Cái vibe nó mang lại rất chi là giống Macintosh. Có thể làm việc, chơi game trên này. Không chỉ thế, cái TV này còn có dáng rất giống với cả slot machine. Chúng đi. Thế là đi tầm 5 triệu. Chưa gì tôi đã nghiện rồi, làm ơn cứu tôi với. Tất nhiên là vẫn có một số điểm mà tôi thấy chưa được ưng ý cho lắm. Như là bên trên cái nút có ánh đèn xanh của màn hình, tôi đã định dùng băng keo đen để che đi. Nhưng mà tôi nghĩ có ánh sáng xanh ở đó cũng là một ý tưởng hay để biết rằng màn hình còn đang bật hay tắt. Cái USB-C tôi gắn thêm cũng có đèn, nhưng mà nó nhỏ nhìn nó cũng đẹp nên không sao. Vì tôi đo sai kích thước nên màn hình và tấm đáy gắn vào chưa hết hoàn toàn. Phần loa chưa được tròn lắm, nhưng cái này nó hơi nhọn nhờ, chắc do phần mềm thôi. Yên chắc nó tròn. Nói chung vẫn là do lỗi thiết kế thôi. Nhưng mà tổng thể thì mấy khuyết điểm đó có thể dễ dàng bỏ qua vì nhìn nó đẹp vãi. Đến cuối ngày thì tôi cực kỳ hài lòng với thành quả mà mình đạt được, dù nó có hơi khó khăn. Mày nói ra đâu? Và hơi cực. Tôi không muốn vẽ 3D nữa đâu. Và hơi lâu. Nó cũng tiêu tốn của tôi hết 4 tháng và tốn hết chừng này. Tất nhiên, nếu được chọn lại thì tôi có làm thế này nữa không? Chắc chắn là có. Tôi thấy làm cái này nó vui vãi. Qua quá trình làm thì tôi đã học được rất nhiều thứ và rút được rất nhiều kinh nghiệm. Nếu mà làm lại thì tôi đảm bảo sẽ làm ngon hơn con này nữa cơ. Nhưng mà hết tiền rồi. Tôi có nên mở bán cái thứ này không nhỉ? Đùa tí thôi. Vì tôi đã mua sẵn mấy món đồ về và lắp chúng lại với nhau. Điều đó không nghĩa là bạn cũng có thể tự làm được. Tất nhiên là để cuộc sống của bạn dễ dàng hơn, tôi sẽ để lên các món đồ tôi mua và mô hình 3D của tôi nếu bạn cần ở dưới mô tả, để bạn không phải trải qua cái quá trình như địa ngục của tôi. Tất nhiên là tôi đã sửa lại mấy phần có vấn đề trong file rồi. Bạn vẫn nên mua đồ về và đo lại trước rồi hãy chỉnh lại theo ý của mình. Nhưng mà hãy suy nghĩ kỹ, vì với chừng đó tiền thì bạn có thể mua một cái tivi to, thậm chí là cả một cái màn hình xịn rồi. Và không thể nào tin được bạn vẫn ở đây. Cảm ơn bạn rất nhiều vì đã coi hết video tâm huyết này của tôi. Hy vọng là video của tôi đã mang lại một chút gì đó giải trí cho bạn. Và nếu bạn thấy nó hay hoặc hữu ích thì đừng quên nhấn nút like. Và nếu bạn muốn coi thêm nhiều content thế này thì đừng quên nhấn nút đăng ký. Giờ khi tôi đi ngủ đây, quá mệt mỏi.